Chỉ trong vài ngày, Nhật Bản liên tục rung chuyển. Đất trồi lên 5 mét, nền hóa lỏng, động đất dồn dập, những dị tượng chưa từng thấy đang khiến cả thế giới lo ngại. Nhưng điều đáng sợ hơn, Việt Nam có thật sự an toàn như chúng ta nghĩ? Không chỉ là chuyện của Nhật, những cảnh báo từ lòng đất, từ thiên văn, thậm chí từ các lời tiên tri đang đồng loạt chỉ về một mối nguy lớn hơn. Video này sẽ cho bạn câu trả lời rõ ràng và lý do vì sao chúng ta không thể tiếp tục chủ quan. Đừng rời mắt và hãy đăng ký kênh để luôn tỉnh táo trước những biến động có thể xảy ra bất cứ lúc nào. 1. Dị tượng địa chấn báo hiệu Nhật Bản sắp trải qua biến cố lịch sử. Dị tượng địa chất đang xảy ra ở Nhật Bản không chỉ là chuỗi con số lạnh lùng trong bản tin thời sự, mà là lời cảnh báo rùng mình từ lòng đất, một dấu hiệu cho thấy quốc gia này đang đứng trước nguy cơ đối mặt với thảm họa có thể ghi dấu vào lịch sử nhân loại. Trong vòng chỉ vài ngày, 6 trận động đất liên tiếp đã đánh vào vùng Hokkaido, nơi từng hứng chịu nhiều thiên tai trong quá khứ, nhưng lần này lại mang theo những hiện tượng bất thường khiến cả giới khoa học cũng phải cảnh giác cao độ. Điều đáng lo ngại hơn cả là nền đất ở thành phố Kanazawa, thuộc tỉnh Ishikawa, đã xuất hiện tình trạng hóa lỏng, một hiện tượng hiếm gặp nhưng cực kỳ nguy hiểm. Xảy ra khi cấu trúc đất bị mất ổn định và biến thành dạng bùn lỏng, có thể nhấn chìm toàn bộ công trình xây dựng bên trên. Không dừng lại ở đó, các hình ảnh vệ tinh cho thấy địa tầng nơi đây đã trồi lên đến 5 mét và dịch chuyển ngang gần nửa mét. Con số vượt xa mức bình thường, thể hiện rõ ràng một thực tế rằng năng lượng kiến tạo đang bị nén lại và sẵn sàng bùng nổ bất cứ lúc nào. Giới nghiên cứu địa chất Nhật Bản, vốn nổi tiếng với sự thận trọng, lần này cũng không thể im lặng. Họ đồng loạt lên tiếng cảnh báo rằng khu vực dãy Chishima, nơi giao nhau giữa mảng Thái Bình Dương và Bắc Mỹ, có khả năng sản sinh ra một trận siêu địa chấn có cường độ lên đến 9 độ Richter. Điều này hoàn toàn không phải giả định vô căn cứ, bởi khu vực này từng là tâm chấn của trận siêu động đất năm 1952 và cũng là nơi xuất phát của thảm họa kép năm 2011, khiến hơn 18.000 người Nhật Bản vĩnh viễn nằm lại dưới đống đổ nát hoặc bị sóng thần cuốn trôi. Sự tương đồng giữa các dấu hiệu hiện tại và các chuỗi sự kiện trước thảm họa 2011 đang khiến chính quyền Nhật Bản bước vào trạng thái khẩn cấp. Điều đáng nói là, những hiện tượng lần này không chỉ đơn thuần là rung lắc mà còn kèm theo nhiều dị tượng chưa từng có. Từ sự biến dạng địa hình đột ngột cho tới việc các khu vực ven biển biến thành bậc thang địa chất trong chỉ vài ngày. Đây là những thay đổi mà theo các nhà khoa học, thường phải mất hàng nghìn năm mới có thể xảy ra, nhưng giờ đây lại đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. Trong tình huống xấu nhất, khi các đứt gãy ở dãy Chishima đồng loạt kích hoạt, trận động đất siêu lớn này có thể gây ra sóng thần cao tới 30 mét, tương đương tòa nhà 10 tầng, quét sạch toàn bộ vùng duyên hải phía Bắc Nhật Bản. Những con số này không phải là sự phóng đại mà được đưa ra trong bản báo cáo chính thức từ cơ quan khí tượng Nhật Bản, kèm theo ước tính rằng một thảm họa như vậy có thể cướp đi sinh mạng của 200.000 người chỉ trong vòng vài giờ. Nhật Bản, với nền khoa học tiên tiến, cơ sở hạ tầng hiện đại và kinh nghiệm dày dặn trong việc ứng phó thiên tai, đã lập tức đưa các cảnh báo vào kế hoạch phòng thủ quốc gia, diễn tập sơ tán, xây dựng lại tuyến đường thoát hiểm và thậm chí cân nhắc tái quy hoạch một số khu dân cư để giảm thiểu thiệt hại tiềm tàng. Tất cả đều đang được tiến hành khẩn trương vì họ hiểu rằng thời gian không còn nhiều. Nhưng khi nhìn vào sự cảnh giác cao độ của một quốc gia vốn đã quá quen thuộc với động đất, câu hỏi đặt ra là liệu các quốc gia khác trong khu vực, đặc biệt là các nước nằm ven Thái Bình Dương, có thể tiếp tục thờ ơ trước nguy cơ này? Nếu một đất nước như Nhật Bản còn phải huy động toàn lực để chuẩn bị cho kịch bản tồi tệ nhất, thì các quốc gia lân cận liệu có đang đánh giá đúng mức độ rủi ro mà họ đang đối mặt? Việc này không chỉ là chuyện riêng của Nhật Bản, mà là hồi chuông báo động cho toàn bộ khu vực Thái Bình Dương, nơi có mật độ dân cư dày đặc và hệ thống hạ tầng chưa chắc đã đủ sức chống chịu một thảm họa cấp độ như vậy. Cơn địa chấn nếu xảy ra không chỉ gây thiệt hại tại điểm phát sinh, mà hoàn toàn có thể lan truyền dư chấn đi hàng nghìn cây số, tạo nên hiệu ứng domino về địa chất, kinh tế, nhân đạo và môi trường trên quy mô toàn cầu. Trong khi đó, hiện tượng địa chất hóa lỏng tại Kanazawa cũng đang mở ra một chương mới trong việc nghiên cứu hoạt động kiến tạo. Khi mặt đất biến đổi trạng thái từ rắn sang lỏng, nền móng của toàn bộ thành phố có thể bị sụt lún chỉ trong tích tắc. Điều này biến các khu đô thị hiện đại trở thành vùng đỏ trong công tác phòng chống thảm họa. Sự chuyển động của đất nền ở Ishikawa hiện nay, với biên độ lớn chưa từng thấy trong suốt 6.000 năm qua, là minh chứng sống động rằng hành tinh này không còn ở trạng thái cân bằng. Và điều tồi tệ hơn là, chúng ta không thể biết chính xác khi nào trái đất sẽ chọn thời điểm giải phóng áp lực. Chính vì vậy, Nhật Bản đang cho thế giới thấy một bài học rõ ràng, sự chuẩn bị không bao giờ là thừa khi đối mặt với thiên tai. Họ không ngồi chờ số phận, không coi các hiện tượng dị thường là trùng hợp ngẫu nhiên. Họ phân tích, cảnh báo, hành động, và đó là lý do tại sao họ luôn là quốc gia vượt qua những cơn địa chấn khủng khiếp nhất với tinh thần vững vàng. Nếu chúng ta không nhìn vào tấm gương ấy và vẫn chủ quan trước những dấu hiệu từ thiên nhiên, thì một ngày nào đó, cú đánh tiếp theo của trái đất sẽ không chừa bất kỳ ai. Những dị tượng địa chất ở Nhật Bản chính là bản tin sớm của một thảm họa có thể lan rộng. Không ai mong nó xảy ra, nhưng nếu không hành động ngay từ bây giờ, thì khi mọi chuyện bùng phát, tất cả những gì còn lại sẽ chỉ là sự tiếc nuối. 2. Lời cảnh báo từ các lời tiên tri, từ Anand đến Tatsuki, chỉ là trùng hợp. Không phải ngẫu nhiên mà những cảnh báo từ các cá nhân như Anand hay Yoko Tatsuki lại đang trở thành tâm điểm chú ý toàn cầu. Đặc biệt trong bối cảnh những dị tượng địa chất đang đồng loạt bùng phát ở Nhật Bản, nơi được xem là tâm chấn của vành đai lửa Thái Bình Dương. Điều đáng nói không nằm ở việc họ là ai,
mà là ở sự trùng khớp rợn người giữa lời tiên tri và thực tế, khiến cả những người theo khoa học thuần túy cũng phải thừa nhận rằng có điều gì đó đang xảy ra vượt ngoài khuôn khổ những mô hình tính toán thông thường. Anand, chàng trai Ấn Độ không hề xuất thân từ viện nghiên cứu hay phòng thí nghiệm danh tiếng nào, lại khiến cả thế giới phải lắng nghe, bởi những dự đoán trong quá khứ của anh đã được thực tế kiểm chứng với độ chính xác đáng sợ. Từ việc cảnh báo động đất tại Myanmar đến sự biến động khí hậu bất thường tại Đông Nam Á, mọi dữ liệu mà Anand đưa ra đều đi trước truyền thông vài tuần, thậm chí vài tháng. Điều đáng chú ý là Anand không tuyên bố dựa vào cảm tính hay giấc mơ kỳ ảo. Ngược lại, cậu kết hợp giữa thiên văn học cổ đại, chu kỳ hành tinh và những phương pháp tính toán cộng hưởng hấp dẫn, một dạng tri thức tưởng chừng xa lạ với nhiều người hiện đại, nhưng lại là nền tảng trong nhiều nền văn minh cổ xưa. Theo phân tích của Anand, từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2025, một hiện tượng thiên văn đặc biệt sẽ diễn ra. Mộc tinh, thổ tinh, hải vương tinh và thiên vương tinh sẽ xếp thẳng hàng, tạo nên một cộng hưởng hấp dẫn đủ mạnh để tác động đến từ trường trái đất. Với nhiều người, đây chỉ là sự kiện thiên văn học bình thường, nhưng với những ai theo dõi chuyển động của vỏ trái đất, họ hiểu rằng khi từ trường bị xáo trộn, năng lượng kiến tạo tích tụ hàng thế kỷ có thể bị kích hoạt, dẫn đến những trận động đất có sức phá hủy khủng khiếp. Anand không nói rằng tai họa là chắc chắn, nhưng anh dứt khoát nhấn mạnh rằng giai đoạn này là thời điểm then chốt, nơi chuỗi phản ứng địa chất có thể lan rộng theo kiểu domino trên toàn vành đai Thái Bình Dương, khu vực tập trung tới 90% động đất của toàn hành tinh. Những gì Anand nói không phải là nỗi sợ hãi mơ hồ, mà là lời cảnh báo mang tính phòng ngừa. Nếu biết trước mà không hành động, hậu quả có thể khôn lường. Cùng lúc đó, một nhân vật khác, họa sĩ truyện tranh Nhật Bản Yoko Tatsuki, lại đưa ra một giấc mơ tiên tri khiến cả cộng đồng quốc tế dậy sóng. Trong giấc mơ của bà, ngày 20 tháng 8 năm 2025, đáy biển giữa Nhật Bản và Philippines nứt toạc tạo thành một khe địa chất khổng lồ. Từ đó, dung nham trào lên dữ dội và một cơn sóng thần cao hàng trăm mét được hình thành, lao thẳng vào bờ với sức mạnh hủy diệt chưa từng thấy. Điều khiến công chúng không thể phớt lờ là giải sóng thần này không chỉ dừng lại ở Nhật Bản, mà còn tiếp tục lan sang Đài Loan, Philippines, Indonesia và đặc biệt là Việt Nam, một quốc gia vốn không được đánh giá là điểm nóng động đất, nhưng lại nằm gần khu vực trung chuyển năng lượng địa chấn qua Biển Đông. Dù đây chỉ là giấc mơ, nhưng sự trùng hợp với thời điểm mà Anand cảnh báo, cộng với hàng loạt hiện tượng dị thường đang diễn ra ngoài đời thực, khiến người ta không thể tiếp tục coi đó là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Từ các vụ nứt đất bất thường ở Ishikawa, mặt đất trồi lên 5 mét tại Kanazawa, đến 6 trận động đất liên tiếp ở Hokkaido, mọi dấu hiệu đều cho thấy trái đất đang có sự vận động mạnh mẽ chưa từng thấy. Và đó chính là lý do vì sao những lời tiên đoán, dù không thể chứng minh bằng công cụ khoa học hiện tại, lại cần được lắng nghe với tâm thế thận trọng, chứ không phải dè bỉu. Bởi sự tỉnh thức không đến từ những điều đã xảy ra, mà đến từ việc biết nhìn ra nguy cơ khi nó còn là dự báo. Sự trùng khớp giữa các lời cảnh báo từ những nhân vật không liên quan nhau, xuất thân khác biệt, nhưng cùng chỉ về một thời điểm, một khu vực, một kiểu tai biến, đó không còn là chuyện ngẫu nhiên. Và nếu chúng ta, trong cương vị một quốc gia nằm sát vành đai lửa Thái Bình Dương, tiếp tục lặng thinh trước các dấu hiệu này, thì rủi ro không chuẩn bị kịp sẽ chính là điểm yếu chí mạng. Điều đáng tiếc là ở Việt Nam, phần đông người dân vẫn coi các cảnh báo như chuyện đâu đâu, trong khi chỉ cần một đợt sóng thần xuất phát từ Philippines hoặc rãnh Manila, toàn bộ bờ biển miền Trung và miền Nam có thể bị ảnh hưởng trong vòng vài giờ, và khi đó, không còn thời gian để tìm hiểu túi khẩn cấp là gì hay sơ tán thế nào. Chính vì vậy, thay vì tranh luận đúng sai về lời tiên tri, điều khôn ngoan hơn cả là xem đó như những chỉ dấu cảnh báo sớm, giúp chúng ta chuẩn bị tốt hơn, cảnh giác hơn và chủ động hơn. Bởi nguy hiểm lớn nhất không nằm ở sự kiện xảy ra, mà nằm ở thái độ phớt lờ của con người với các dấu hiệu nhỏ trước khi nó ập tới. Anand và Tatsuki có thể không phải là nhà khoa học, nhưng chính vì thế, họ lại chạm được vào một phần mà khoa học hiện đại vẫn chưa thể lý giải: trực giác, biểu tượng, cộng hưởng vũ trụ. Và nếu những gì họ cảnh báo trùng khớp với thực tế, thì việc coi đó là tin đồn hay mê tín lại trở thành sự xem thường sinh mạng con người. Không cần phải tin hoàn toàn, nhưng hãy biết lắng nghe và đối chiếu với thực tiễn, vì lịch sử đã nhiều lần cho thấy, những người được cảnh báo mà không chuẩn bị là những người chịu tổn thất nặng nề nhất. Trái đất không có trách nhiệm báo trước, nhưng con người có trách nhiệm đọc hiểu các tín hiệu của nó. Và chính những lời tiên tri, trong bối cảnh này, đang đóng vai trò như một hệ thống cảnh báo sơ khởi, nơi mà hành động sau cùng nằm trong tay mỗi chúng ta. 3. Việt Nam có thật sự miễn nhiễm trước thảm họa địa chấn, nguy cơ không thể bỏ qua. Trong tâm trí của rất nhiều người Việt, ý niệm về một đất nước an toàn khỏi thảm họa động đất và sóng thần đã ăn sâu như một sự thật hiển nhiên. Nhưng điều đáng lo ngại là niềm tin ấy không được xây dựng dựa trên hiểu biết khoa học mà chỉ là sự an tâm chủ quan. Trên thực tế, Việt Nam không nằm trên các bảng kiến tạo chính, nhưng lại nằm kề cận những khu vực nguy hiểm nhất hành tinh, đặc biệt là khu vực Biển Đông, nơi tiếp giáp trực tiếp với mảng Thái Bình Dương. Đây là một trong những mảng kiến tạo hoạt động mạnh nhất và bất ổn nhất, được ví như lò xo địa chất của thế giới. Chỉ cần một sự dịch chuyển bất thường, hậu quả không chỉ gói gọn ở nơi tâm chấn mà hoàn toàn có thể lan rộng hàng ngàn km, quét vào những vùng tưởng chừng như bình yên, như chính bờ biển Việt Nam. Khi nói đến các khu vực nguy cơ cao, không thể bỏ qua rãnh Manila, vùng biển Borneo hay hệ thống đứt gãy dưới đáy biển Trường Sa. Tất cả đều là những vùng tích tụ năng lượng địa chấn cực lớn. Các nhà nghiên cứu địa chất từng cảnh báo rằng
Chỉ cần một trận động đất mạnh từ 7 đến 8 độ Richter xảy ra tại một trong các khu vực này, sóng thần hoàn toàn có thể hình thành và lan vào bờ Việt Nam trong vòng 2 đến 4 giờ. Đáng lo hơn, hầu hết dải đất ven biển Việt Nam không hề có các chướng ngại tự nhiên để làm lá chắn hấp thu năng lượng, không có vịnh sâu dạng lòng chảo như Nhật Bản, không có hệ thống núi chắn sóng như Indonesia. Điều đó đồng nghĩa với việc nếu sóng thần xảy ra, sức tàn phá có thể đến thẳng vào các khu dân cư ven biển mà không có cơ chế giảm thiểu tự nhiên nào cản lại. Đặc biệt, các khu vực như Phú Quốc, Kiên Giang, Cần Thơ vốn là vùng đất yếu, nên bùn, dễ ngập úng, lại càng trở thành điểm yếu chí mạng nếu có dư chấn hoặc biến động địa chất dưới đáy biển. Hạ tầng tại những nơi này chưa được xây dựng theo tiêu chuẩn chống động đất hoặc chống sóng thần, và quan trọng hơn cả là người dân gần như không có khái niệm phòng vệ khi thiên tai xảy đến. Không dừng lại ở đó, miền Bắc Việt Nam cũng ẩn chứa một rủi ro âm thầm nhưng không kém phần nguy hiểm, đó là hệ thống đất gãy sông Hồng, sông Mã, kéo dài từ vùng Vân Nam, Trung Quốc qua các tỉnh như Điện Biên, Sơn La, Thanh Hóa. Đây là một trong những đới đất gãy lâu đời và có hoạt động kiến tạo không thể coi thường. Trong lịch sử, khu vực này từng ghi nhận nhiều trận động đất từ 5 đến 6 độ Richter, gây rung chấn rõ rệt. Các chuyên gia cho rằng, nếu mảng Thái Bình Dương gây ra một chuỗi phản ứng kiến tạo theo hiệu ứng domino, thì các đới đất gãy nhỏ hơn tại Việt Nam hoàn toàn có thể bị kích hoạt, dẫn đến những trận động đất ngay trong lòng đất nước, chứ không phải từ nơi xa xôi như nhiều người vẫn tưởng. Và điều đáng báo động là hiện nay, đa số người dân Việt Nam chưa được trang bị những kỹ năng cơ bản nhất để đối phó với thảm họa kiểu này. Những khái niệm như túi khẩn cấp, thực phẩm dự trữ, điểm tập kết sơ tán, hay đơn giản là chạy ra ngoài hay chui xuống gầm bàn khi nhà rung vẫn là câu hỏi chưa có lời giải đối với phần lớn cộng đồng. Trong khi đó, tại Nhật Bản, một đất nước đã trải qua hàng chục trận động đất kinh hoàng, trẻ em đã được học những kiến thức này từ khi còn ở tiểu học, và diễn tập sơ tán được tổ chức định kỳ như một phần không thể thiếu trong chương trình giáo dục. Còn ở Việt Nam, ngay cả tại các tỉnh ven biển, nơi nguy cơ là có thật, các buổi tập huấn gần như vắng bóng hoặc chỉ thực hiện mang tính hình thức. Sự chủ quan này nếu kéo dài sẽ biến thành thảm họa. Khi một trận động đất hoặc sóng thần xảy ra, phản ứng trong 5 đến 10 phút đầu tiên sẽ quyết định sự sống còn của cả ngàn người, và nếu không có sẵn kiến thức, người dân sẽ hành động hỗn loạn, không có chiến lược, dễ rơi vào trạng thái hoảng loạn. Chính điều đó sẽ dẫn đến thương vong nhiều hơn cả thiên tai. Giải pháp là gì? Trước hết, Việt Nam cần nhìn thẳng vào thực tế và thừa nhận rằng mình không hoàn toàn miễn nhiễm với thảm họa địa chất. Cần nhanh chóng xây dựng bản đồ địa chấn chi tiết cho toàn quốc, khoanh vùng các khu vực có nguy cơ cao, đặc biệt tại miền Trung, miền Nam và vùng Tây Bắc. Thứ hai, đưa chương trình giáo dục kỹ năng phòng chống thiên tai vào nhà trường, từ cấp tiểu học đến phổ thông, để học sinh không chỉ biết kiến thức mà còn luyện tập phản xạ chuẩn. Thứ ba, tổ chức các buổi diễn tập thoát hiểm thực tế, đặc biệt ở các địa phương ven biển, khu vực đông dân cư hoặc gần các đới đất gãy. Đây không phải là sự kiện mang tính hình thức mà cần được làm đều đặn như tiêm chủng hay diễn tập phòng cháy chữa cháy. Thứ tư, cần đầu tư mạnh mẽ vào hệ thống cảnh báo sớm, bao gồm cả thiết bị đo sóng ngầm, ứng dụng thông báo đến người dân qua điện thoại, truyền thanh công cộng, cảnh báo nhanh hơn, rõ hơn, chính là yếu tố sống còn. Và cuối cùng, truyền thông cần đóng vai trò chủ động, không chỉ đưa tin khi sự kiện đã xảy ra, mà cần xây dựng các chiến dịch nâng cao nhận thức cộng đồng ngay từ bây giờ. Vì sẽ đến lúc chúng ta không còn thời gian để học lại từ đầu trong khi thiên tai đã ập tới. Việt Nam đang đứng trước ngưỡng cửa của sự chuyển mình, không chỉ về kinh tế, xã hội, mà còn về tư duy phòng ngừa rủi ro. Sự bình yên thật sự không nằm ở việc chúng ta chưa từng gặp thảm họa, mà ở chỗ chúng ta chủ động đối mặt với nguy cơ trước khi nó trở thành thảm kịch. Và nếu có điều gì đáng đầu tư nhất lúc này, thì đó chính là ý thức cộng đồng và sự chuẩn bị của từng người dân. Chỉ khi hiểu rằng đất nước mình không còn là vùng trắng về địa chấn, chúng ta mới thực sự có cơ hội bảo vệ được điều quý giá nhất, sự sống. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy thả một like, bình luận suy nghĩ của bạn bên dưới và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thông tin quan trọng sắp tới. Cảm ơn bạn đã theo dõi.